tiếp tục yêu mày, mình sẽ hát một bài là cũng hơi buồn nha các bạn ơi, tức là bài nhẹ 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 đó, tức là bài anh yêu cô ấy không phải em, mà tất cả các bạn lắng nghe với tiếng hát của mèo nha, mình được cover lại luôn đó, xin phép đó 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 đó.